mến và hiện diện trên sân khấu lúc này đây là đại gia đình gia chủ anh chị tươi ón. Và cũng để cảm ơn tới sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị quan khách thì xin được trân trọng kính mời đại gia đình gia chủ của chúng ta cũng sẽ cúi đầu thật sâu để cảm ơn tới toàn thể quý vị. Một lời chào xin mời. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, nghe sao hôm nay vui thế, ngôi nhà mới mọc ở nơi này, ngoài kia hoa nở đua chen, trên này hạnh phúc lại thêm nồng nàn. Và ngày giây phút này đây, không để quý vị đợi lâu hơn nữa, cho phép MC Tập Tiệp cùng với MC Ánh Nguyệt xin được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ chúc mừng tân gia đại cát cho gia đình anh chị tươi ón trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin phép chính thức được bắt đầu. Vâng, và trong lúc thời gian chờ đợi âm thanh ánh sáng thì xin mời toàn thể quý vị quan khách chúng ta hãy vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng được không quý vị ơi. Hết sức là tuyệt vời ạ. Hỏi ta thử mắt các sân khấu nữa thì đồng nữa. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, vừa rồi chúng ta đã được chứng kiến những màn pháo hoa nổ thật đẹp mắt thay lời chúc mừng cho tân gia chủ tân gia đại cát gia đình anh chị tươi ón trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, và trong lúc thời vui trọng đại ngày hôm nay thì anh chị cũng sẽ có những đôi lời để phát biểu tới toàn thể quý vị, cảm ơn tới sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị quan khách. Vâng, xin được trân trọng kính mời bác. Hey, nói em có mẹ chủ phủ thì cốt đi hay cỏi nó giả sở phạt cả các cái ải không có mẹ bản mơ cả hàng canh tặng xa ở món đồ trái nhát thì cả ai có ra cỏ bộ kiếm mà má hà với lại cơ ba đi nữa cỏ mấy em khỏi tổ chức vừa hỏi nói mấy thằng kìm căm được nó hết nói đó nó có mẹ bản thở nó nữa hàng canh mà tụng nó qua bộ mẹ chúng khỏi còn muốn bắt tuôn ở nó ơi nó có mẹ áo cả họ phan họ cái bàn dân có bọn nó có mẹ nữa hảo khăn nữa vì đâu nữa hảo khăn nữa ý ai đó khẩu ngất mà làng sùng diệt sang lầy cây sang bên bú má bú khả bắt núi bó hàm bú mắc hàm hả bắt núi hi cà phường bú mắc cà phê cực giá hả bắt to mù lăng MC tổng tiệp này nữa chưa ăn nữa. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và trong ngày lễ trọng đại như ngày hôm nay thì các bậc bố mẹ cô dì chú bác cũng sẽ có những món quà hết sức là ý nghĩa để dành tặng cho tân gia chủ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay để thay lời chúc mừng tấn lộc tấn tài trong buổi trưa ngày hôm nay. Và món quà đầu tiên đến từ con gái Quang Tuấn, xin được trân trọng kính mời. Dạ vâng ạ, xin được trân trọng kính mời món quà đến từ con gái Quang Tuấn, đến từ gia đình con gái Hằng Luyến. Xin trân trọng kính mời gia đình con gái Trường Kiên. Xin được trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình con gái Hằng Luyến. Xin trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình con gái Trường Kiên. Xin trân trọng kính mời gia đình em Hà Dương. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, ban tổ chức xin được đọc lại những chủ nhân của những món quà ngày hôm nay. Món quà thứ nhất đến từ gia đình con gái Quang Tuấn. Món quà thứ hai xin được trân trọng kính mời gia đình con gái Hằng Luyến. Món quà thứ ba xin được trân trọng kính mời con gái Trường Kiên. Món quà thứ tư đến từ gia đình em Hà Dương. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, hết sức là tuyệt vời trong buổi trưa ngày hôm nay. Những bông hoa hồng, bông hoa tím hết sức là tươi tắn. Vâng, để kính chúc cho đại gia đình gia chủ, để kính chúc cho bố mẹ làm ăn phát đạt. Vâng, và đặc biệt hơn nữa thì gia đình gia chủ ngày hôm nay đón nhận được những món quà hết sức là ý nghĩa đến từ các bậc anh bậc chị cũng như là các con gái của mình. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình con gái ạ. Vâng, là một chiếc bánh gato phải không quý vị? Chúng ta hướng mắt lên sân khấu được không ạ? Chiếc bánh gato ạ. Vâng ạ.
khoan em mẹ các bài bố quá bó hoa ông mà còn ông lù trai quá bố ấy đây chờ nghìn nữa. Vâng ạ, và chúng ta hãy cùng nhau cùng với Ánh Nguyệt khám phá bên trong ạ. Bên trong toàn từ tiền polymer hết sức là tuyệt vời. Vâng ạ, 100, 200, 300 hết sức là tuyệt vời. Xin mời hai bác kéo lên đi ạ. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời những nhà nhiếp ảnh gia của chúng ta hãy cùng nhau lưu lại những khoảnh khắc tuyệt vời này ạ. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 99, 100. Vâng ạ, hết sức là tuyệt vời. Vâng ạ, xin được cảm ơn món quà đến từ con gái với chiếc bánh gato. Liên tục lại chiếc bánh thứ hai nữa quý vị. Vâng ạ, lại đến với con gái thứ hai hay thứ ba gì đó ạ. Vâng ạ, lại một chiếc bánh ạ, hết sức là tuyệt vời ạ. Vâng ạ, sự đồng viên, sự đồng lòng, đồng vợ, đồng chồng của các bậc bố bậc mẹ trong buổi trưa ngày hôm nay hết sức là tuyệt vời ạ. Toàn những tờ tiền polymer được bao bọc trong một chiếc bánh gato, chiếc bánh kem được bao phủ bởi những kem. Vâng ạ, mắt MC này. Vâng ạ, hết sức là tuyệt vời. Xin được cảm ơn những món quà hết sức là tuyệt vời đến từ các con gái của gia chủ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được kính chúc cho các con gái luôn sức khỏe, hạnh phúc dồi dào, thành công trong cuộc sống. Vâng, ngày lễ trọng đại như ngày hôm nay thì gia đình gia chủ sẽ được đón nhận những ly rượu phát động phát tài từ ban tổ chức ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời MC Ánh Nguyệt sẽ dâng lên những ly rượu phát động phát tài cho gia đình gia chủ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời. Này sống ơi Tây Hương đó. Chưa nữa ai nữa, chưa nữa người nữa. Dương sáng lầy cây sáng bền nữa, khẩu ngớt nào phà mặt là nữa. Ngớt khẩu tác quản, ngớt khẩu tác chan. Bỏ cả nặng càng ngớt, chui khẩu cái sát ý ai hôm mưa này nữa. Vì đi dê này hơn, vì là sư ô tô có sư máy bay trực tăng thầu hỏa đó hãy ô nữa. Dạ vâng ạ, và ngày giây phút này cũng không thể quên lời mời tới toàn thể quý vị quan khách quý chúng ta ngồi phía dưới. Vâng ạ, chúng ta hãy rót rượu ra ly của mình và giơ thật cao tay được không quý vị ơi? Phi Đồng ơi, mới đi tại hao dê đào hùa trà lì đây nữa. Hao cắn kín lẩu tướng khử đất Phi Đồng nữa. Mới đi có thời tiết, có hát giỏi lại mới Phi Đồng ơi, ủng hộ Tây Hương hình mới. Lấy sống ơi và mẹ Phi Đồng hao dùng có tạo kín lẩu tướng khử đất Phi Đồng nữa. Lẩy qua xuống mấy bồ ơi. Xuống mấy bồ khăn những kẻ máy lãnh lao ơi, ở cầm tướng khử nữa. Ai ơi cháu có chắn trai kìa đi. Ai ơi em mau tướng khẩn hùa nhủm sẽ cắn lên á. Ý đó Tây Hương có em muốn mừng Phi Đồng ơi. Chú tựa lo có hòn hình. Mà đi nó nào hình là em ơi bà mẹ Phi Đồng nó xuống có tải tướng khẩn nữa Phi Đồng nữa. Lấy biết là quá Phi Đồng ơi. Hay ai ơi có hùa sẽ em ơi qua hùa nhủm sẽ cắn qua. Vâng là và em Việt sẽ người làm cầu nối bởi 2-3 xô. 2-3 xô 2-3 chúc mừng tên gia đại ca được không ạ? Quý vị ơi! Ôi sướng nồi kìa đi. Sướng nháo sướng hồ nữa hải ơi bộ nữa. Phi Đồng ơi! 1, 2, 3 Xô 2, 3 Xô 2, 3 chúc mừng tên gia đại ca. Hào khăn xiềng sờ lên nữa, bố mẹ Phi Đồng nữa. Lầu mét lầu sớ 3 mét 3 sớ lên nữa. Hảo chưa nữa, chú Hương nữa, ý ai nữa. Phi Đồng ơi, hay thì lo chú Hương lo hề này ôi mô cái tờ hâu có muôn bưng. Ông cắn tướng khẩn bết leo. Hay thì lo chú Hương có chứ này 60 chén nâng mớ. Tay bom mà nước Phi Đồng nữa. Ông lẩu bấy bom tôi chú Hương mà nữa mà chỉ lo MC mới mà khai lo chú Hương chỉ mới nữa Phi Đồng nữa.
có phép tưới sóng nữa rồi hiện tại đâu po me bánh mà tụm mất thua nhà ngờ các tour có rất với các tour cả thông cảm ấy do chẳng chén này po me chưa phủ được cốt tác đầu bánh tìm hay cái hỏi chén này đâu po me đó khái đầu tem chén nữa phi đồng nữa ra trông khỏi một tiêu chạm vào đây em ra đến đây nè rồi nó cồn bất hình cái đây nhớ xuống mũi từ sòng nữa phi đồng nữa hào khăn xiềng sờ lên nữa po me phi đồng nữa ông hành nữa ai ô em môn nữa ông hành đây y bay chủ hướng mới bà dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, xin được cảm ơn tới toàn thể quý vị và xin mời toàn thể quý vị quan khách chúng ta cùng rót ra những ly rượu tiếp theo để cùng chúc mừng cho gia chủ anh chị tươi ấm trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, và ngay giây phút này thì bố mẹ lấy nhau được bao nhiêu năm rồi ạ? 30 năm. Sam xếp hả vì ông con mấy kỳ lụ mấy ế lúa cớn ha ông phù biết để xếp xí vì á phi nông nọ nữa ông bà ông cần té xếp sống có xếp xí vì thôi thế ông cần lấy Sam xếp hả vì hả mà mỹ là một đàn công chúa đâu mỹ xí hả bé công chúa đâu nào và phải trai là nước mới Sam xếp hả mua phát bổng quaมื่อกี้เต้กับเราซุ่มอายล่อเอากันไหลเฮงปีเราแต่เจ้าล่อกินเหล่าล่อก็ห้าบ้องมวนเมืองลายกินเหล่าล่อกินล้อมเฮือนถอยพี่น้องเอ้ยแค่นี้เราขึ้นเงินมาล่อไหลมักจับใบกินเหล่ามวนเมืองต่อพร้อมกันสักใครดีให้รอไหลสมัยไอเอ็มปัดแขนกันสบายไตฉายgần tim xin này ô nèเอาคันให้พี่น้องเด้อhôn tay cỏ chị ba trở về Anna té hay nữa lại hôn cần té xíp xí phí thôi qua cờ cân cỏ có cả nói đừng nghĩ anh cả nói đừng nghĩ ôn mộ đường trái lại đấy ô còn lu ó còn lu liêng còn lu là đấy nọ là nọ hay là lại xong ơi ai ô ấy mộ các làm trai bắt mưaกันai không khenกันชี้ลงไปก็เต๋อmới đầu con mẹพี่น้องเนอะชี้บอกไอโอเอ็มôm hônกันกับอะไรmớiพี่น้องơiถ้ามาจะôm hônกันอ๋อจะchắc chỉ mẹ công chúa đâu hay lại sống ơiไอโอเอ็มกันลงไปก็เต๋อmới đầuเนอะเอากันด้วยไอโอเอ็มเนอะแม่ปูแต่ขาไก่โอ้แขนองมากินเขาเจ้ามาเนื้อไอโอ้ยหมดเนื้อง่ายหัวกว่า